Xin chào tất cả anh em, Hùng Anh Đào Ngọc Lạp. Hôm nay em giới thiệu con máy cắt đã bao gồm chức năng cắt và chức năng bó phao, chức năng lên xuống lưới tự động, chức năng lên xuống lưới tự động, có thể mổ bùng, cắt rãnh. Đây các bạn thấy lưới nó lên á, rất là nhẹ nhàng. Bây giờ em cắt thử mổ bùng cho mọi người xem. Con này là chạy ban tự động, mình có thể điều chỉnh biến qua biến tân, điều chỉnh nhanh chậm qua biến tân. Bây giờ mình mổ bùng cho mọi người xem. Chọn cái đồ chạy. Máy hoàn toàn tự động. Mình cho lên lưới ạ. Đây cho ban chạy tự động để điều chỉnh nhanh chậm bằng biến tân. Bây giờ mình cho quay lại để mình cắt hết đường cắt. Con lưới xuống ạ. Con này có thể cắt bùng